put your right hand down, high line crazy, lift up. Keep the whole hip in straight line. So, numb mặt nhìn lấy, maintain balance. Hold, be careful to knee joint. Bar, high, and moderate towards the high thigh, put it to the thigh, then forward and stretch, tongue tight, swell. So, stretch your back leg. Numb. Hold. Bar. High. One more. Hip bow, inhale. Toes up, go back, exhale, down dog. Lift your hip up. And change your weight. Left leg up, everybody. Hip bow. Put your left leg forward on the block and try to raise the ball down straight. So, high one tongue, keep your both hips straight. Numb. Hold. Bar. High. Come on. Tasa. High thigh swing into the jaw. In forward and hold your zoom. So. Numb. Ball and stretch. Bar. High. One more. Hip bow, inhale. Toes up, exhale, go back, down dog, everybody. Press the heel back. Jump, hip bow. Chúc chân, mắt nhìn lên và look up. And toes up, heel, move chân lên, lift your toes up, then forward. Hold that. So. Hang your body down. Numb. Ball and stretch. Bar. High. And more. Your head bow, high thigh in. Inhale to the up and straight here. And the toes are relaxing out. Now if you saw here, let's take your knee out, gut chin, interlock your finger, head bow. And the toes are. Take it up and straight, hold the balance. And try to keep your lower knee straight. And if you can't, so you can put it to the navel zone away, or you can put the fold. Just take it up to the, touch your big toe to the forehead. Balance up, everybody, and be careful to your down leg. So, maintain balance. Numb. Take it up, everybody. Ball. Bar. High. Come on. Third high chin chu. Hip vào hai tay lấy. And third đôi chân. Chân trái, nằm tay. Gập chân. Hít vào thẳng tay. Third gấp tay vào dưới. Take it up. Maintain balance, everybody. So, take it up and stretch. Numb. Ball and stretch. Bar. High. Come on, chúc chân hít vào. Hai tay lên, take it up and straight here. With her move forward and stretch.
Now slowly chân phải hít vào, take it back here, right leg. And chân phải gọt chân xuống, hít vào hai tay lên. Đó là cái inside arm đi. Hai chân thẳng up, now chân phải out. Take tay phải vai xuống. Get your ankle out too. First balance here. If you can find the balance, it's fine. Be careful with your arm. Nhìn kìa. Sau, maintain balance. Hold. Be careful, everybody. Back. High. And moderate into the session. Hit vào. Dùng lên chỉ làm thẳng xuống trước. And the third side, don't really try. Change to the other side. Be careful to the knee joint. So, take it up. Numb, maintain balance. Bone. Back. High and moderate for that. Chân trái xuống. Take it back here. And slowly get chân trái xuống. Go back for shoot chân mông liền. Through here. Jump. Hit vào. In between your mat. Look up and stretch. And return side. Get tight. Then forward and hold. Stretch down. Relax your hand. Sau. Thả lưng vai. Numb. Ball and stretch. Back. High. And more for hit vào. Do it. Take it up and straight here. With her thanks you. Okay, let's start to do it. Now see it like this. Một chân phải or chân trái. Take it up here like this. And try to catch your knee. And you can support here. Then slowly, tay xuống here. Then how we just gập chân, here lên, gập tay trên đùi được. Okay. And after that, still if you can, so just take a leg forward here and straight. Now try really easy. Be careful to the knee joint. First to the back, then you go forward. Yeah, me too. Chưa. Xong làm đi. Giờ là bằng tay rồi đó. Giờ làm đi. Thử cho nào. Sao không thử vậy không biết. Quá. Cái một phát. Đổ ngay được.
Okay. Now from down to up. Here like this. To change. First sit straight. You can put it here, heel up. Then again. Just try to catch the knee. And then slowly you can go straight to the side. Okay. Then you can catch the toe. Then again, slowly come back. Okay. Then say go to the back side. Then chuchu up. And right to left. And even if you can do more, go to another side. Try everybody slowly, slowly. Yeah, straight to the side. Then bend your elbow. And then catch it here. Catch the toe. Có mỗi cái nằm là làm thôi. Chị ơi, bóng là bóng vào chân, bóng vào đầu gối, bóng vào đầu gối. Như nào nhỉ? Gập cái tay lên bò xuống đi, duỗi cái tay ra. Đấy, vòng tay lên nó thẳng ra. Không phải, tay lên vừa lấy sữa lên. Ngồi luôn đây. Ngồi dậy đi ạ. Chút gì nó còn không, cứ để chân này đóng ngồi. Chân rồi sao? Tay đừng, bây giờ mình gỡ lại sâu ra đây. Cứ dài ra chân đấy. Thẳng thôi. Đấy. Đấy. Ôi sao? Sao vậy nhá? Đừng, đây là xong dưới đây. Dậy này xấu quá. Dậy đi này. Xong rồi quay chân ra đây. Đấy, quay đi. Nói chung là mình rất chân vào ngón. Bên này. Bên kia. Đó là mình đi nào. Ngồi chân trên đây là ngồi xuống lá người áo con không sai. Gối chân này là sai gì đấy. Ai để vòng hậu nhiều đã em sáng đây. Bây giờ chống lên, ngồi đi, ôm gối đi. Ôm gối kia, một tay thôi, chống gối lên nhá. Lên trên cặp đi. Rồi tay ôm gối, tay ôm gối. Rồi ôm gối bên này không. Cái nào là gối thuận nhỉ? Ai cũng chân thấp, tay ôm gối. Đây là một chân là khó lắm. Dưới tay trên nó cứ căng thẳng lắm. Vòng tay rồi. Đúng rồi lên rồi. Không phải lệch ngay cho chị. Thẳng rồi lên. Đấy, rồi tay này lên. Không quay lại. Béo. Nhiều chuột. Then see your height and thumb. Then gập chân, mông xuống. Ôm chân. Thẳng chân. Then gọt chân lên mũi chân. Chi 30 cân mà. First 37 cân. 30 cân. Béo lắm. Xe ra 60 cân. Rộng tay ra mới đẹp. Cầm đi. Ai bảo sâu làm sao đấy. Đây đó chỉ làm nhiều sâu sẽ ra sắc tốt mình bằng tay. Rộng ra lại mình đang tiếp tục xong bây giờ. Một đôi tay lưng thòng. Đây là gì? Rộng
cầm tay nó sẽ là lưng xuôi thẳng. Ô xanh cầm được gì mà đầu tiên con bãi trong con chị cho nó sao vậy có chị không không mình béo